Chào mừng các bạn và các anh chị đã đến với kênh YouTube của bác sĩ Nhân Da Liễu, với mong muốn giới thiệu và chia sẻ một số kiến thức về da, bệnh của da, cách điều trị và chăm sóc, đồng thời học tập, trao đổi và chia sẻ một số vấn đề liên quan đến thẩm mỹ da nội khoa, và đặc biệt là cập nhật các chuyên đề mới trong Da Liễu. Nếu thấy nội dung kênh hay và hữu ích, mình xin nhận được sự ủng hộ từ các anh chị và các bạn. Nào, giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề hôm nay nhé. Dạ, chào thầy và các chị và các bạn. Em xin đại diện cho nhóm bài chuyên đề cập nhật điều trị bệnh da bằng laser công suất thấp. Và đầu tiên là xin trình bày phần đặt vấn đề. Như chúng ta đã biết là bệnh da được gây ra bởi virus varicella zoster virus, còn gọi tắt là VZV, xâm nhập vào niêm mạc đường hô hấp hay kết mạc, thường gặp ở các đối tượng có hệ miễn dịch suy giảm như là người cao tuổi, bệnh nhân mắc hội chứng suy giảm miễn dịch, mắc phải bệnh nhân điều trị các bệnh lý ác tính. Bệnh rất dễ bỏ sót nếu không được chẩn đoán đúng và điều trị kịp thời. Trong nhân gian người ta còn gọi bệnh da là bệnh già leo, và thường có những phương pháp điều trị như là ấp lá, ấp đậu xanh, vẽ mực hay bắt dời. Chính vì những quan điểm chưa đúng như vậy đã để lại những di chứng nặng nề có thể kéo dài rất nhiều năm và ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng cuộc sống sau này. Những phát hiện tình cờ, những nghiên cứu chuyên sâu và ứng dụng công nghệ cao trong điều trị hỗ trợ đã mang lại những kết quả rất tuyệt vời và đáng hứng khởi. Trong đó phương pháp điều trị bằng laser công suất thấp đang là xu hướng đi đầu trong phương pháp điều trị không xâm lấn và an toàn cho bệnh nhân. Để có cái nhìn tổng quan hơn, chuyên sâu hơn, nên chúng em đã thực hiện chuyên đề cập nhật điều trị bệnh da bằng laser công suất thấp với các mục tiêu. Có 3 mục tiêu. Mục tiêu thứ nhất là tổng quan về bệnh da. Mục tiêu thứ hai là tổng quan về liệu pháp laser trong điều trị bệnh da liễu. Mục tiêu thứ ba là cập nhật các nghiên cứu liên quan trong điều trị bệnh da bằng laser công suất thấp. Xin trình bày mục tiêu thứ nhất. Bệnh da là một bệnh nhiễm trùng da do sự tái hoạt của virus VZV với biểu hiện là mụn nước mọc thành chùm trên thành phòng ban. Bệnh thường gặp ở những người cao tuổi suy giảm miễn dịch hay đang làm liệu pháp miễn dịch, bệnh bạch cầu cấp và các bệnh lý ác tính khác. Nguyên nhân là bệnh da gây ra bởi nhiễm virus VZV thuộc họ Herpes viridae ở người sơ nhiễm VZV gây ra khi virus xâm nhập tiếp xúc với màng niêm mạc của đường hô hấp và kết mạc. Theo giai đoạn sơ nhiễm, virus đi vào định cư dọc theo những sợi thần kinh cảm giác đến những tế bào vệ tinh của hạch rễ lưng và trở nên tiềm ẩn tại đây. Sự tái hoạt của virus theo nhiều năm tiềm ẩn sẽ gây ra bệnh da. Và nhiễm VZV sẽ gây ra hai thể lâm sàng khác biệt. Lần đầu tiên thì sẽ gây ra bệnh cảnh thủy đậu, và lần thứ hai thì sẽ gây ra bệnh da. Đây là hình ảnh nhiễm VZV ở hai lần. Lần đầu tiên sẽ gây ra bệnh thủy đậu và lần thứ hai gây ra bệnh da. Dịch tễ học, trên 10% bệnh nhân bị thủy đậu lúc nhỏ sẽ mắc phải da khi về già, và bệnh thường trên 50 tuổi. Tần số là 2 đến 3 trên 1.000 bệnh nhân trên năm. Bệnh hiếm khi gây tử vong. Về chủng tộc thì người da đen thường bị ít hơn người da trắng. Không có sự khác biệt nhau về giới tính. 50% những người trên 80 tuổi, ít gặp ở trẻ em. Cái yếu tố khởi động như là xạ trị và một số loại thuốc. Về lâm sàng, bệnh gồm có 3 giai đoạn. Giai đoạn tiền triệu với triệu chứng như là nhức đầu, sợ ánh sáng, hiếm khi có sốt, cảm giác da bất thường, khu trú, ngứa hoặc đau nhói đến đau dữ dội. Các cơn đau có các cường độ khác nhau xảy ra hầu như ở tất cả các bệnh nhân bị da cấp. Giai đoạn khởi phát xuất hiện những mảng đỏ hơi nền nhẹ, đường kính khoảng vài cm, gờ cao hơn mặt da bình thường, tiếp dọc theo dây thần kinh chi phối. Giai đoạn toàn phát thì máu nước tập trung thành đám giống như chùm nho, mụn nước căng dịch trong, về sau hóa đục, hóa mủ, dần dần vỡ đóng vải tiết.
trong 3 đến 5 ngày sau diễn tiến qua các giai đoạn bá mủ dưới bẫy tiết là vết loét nhỏ và hạch bạch huyết vùng lân cận có thể sưng to. Vị trí xuất hiện một bên hồng ban, một bên của hồng ban uống nước kèm cảm giác đau rát là triệu chứng đặc trưng của zona. Ở cận lâm sàng thì có cái virus và test kháng thể, đặc biệt tế bào học của trên thiết da. Về các thể lâm sàng theo vị trí tổn thương thì có zona liên sườn, ngực bụng. Đây là thể lâm sàng hay gặp nhất, chiếm 50% trường hợp. Zona cổ và cổ cánh tay, zona gáy cổ, có thương tổn ở gáy, da đầu và vành tai. Zona hông, bụng, sinh dục, bẹn xương cùng, ụ ngồi, đùi. Đây là hình ảnh zona liên sườn, zona vùng mông. Và theo hình thái của tổn thương thì có zona lan tỏa, zona nhiều dây thần kinh, zona tái phát. Ngoài ra còn có các thể đặc biệt là zona mắt, zona hạch gối, hay hội chứng Ramsay Hunt, zona vùng xương cùng, zona tai, zona ở người nhiễm HIV/AIDS. Hình ảnh zona ở mắt, hình ảnh hội chứng Ramsay Hunt, hình ảnh zona ở tai, hình ảnh zona ở bệnh nhân nhiễm HIV. Và chẩn đoán chủ yếu dựa vào lâm sàng. Tuy nhiên đối với các thể không điển hình thì cần có sự xác định của labo, nuôi cấy virus, định lượng miễn dịch huỳnh quang trực tiếp, kỹ thuật phản ứng các đại chuyển gen. Chẩn đoán phân biệt ở giai đoạn khởi phát thì ta có thể phân biệt với các loại đau như đau đầu, viêm ống mắt, viêm màng phổi, viêm thần kinh cánh tay, đau do bệnh tim, viêm ruột thừa hoặc viêm túi mật, sỏi mật, đau vận thận, thoát vị địa điểm, đau thần kinh tọa. Giai đoạn mụn nước hoặc uống nước thì phân biệt với herpes simplex, viêm da tiếp xúc dị ứng, pemphigus, pemphigoid, bệnh tăng da thành giải. Biến chứng thì bệnh có 3 nhóm biến chứng lớn: biến chứng da, biến chứng thần kinh và biến chứng nội tạng. Biến chứng ở da thì có bội nhiễm, sẹo, hoại tử, triệu chứng da lan tỏa. Biến chứng thần kinh thì có đau dây thần kinh serona là biến chứng thường gặp, liệt thần kinh sọ, điếc, biến chứng mắt, mặc cảm giác. Biến chứng nội tạng có viêm phổi, viêm gan, viêm thực quản, viêm dạ dày, viêm màng ngoài tim, viêm màng quang, viêm khớp. Mục tiêu thứ hai thì tổng quan về liệu pháp laser trong điều trị bệnh da liễu. Phần này trước đây có những chuyên đề đã trình bày về đại cương và cái nguyên lý hoạt động của laser, cho nên xin lướt qua phần này. Xin giới thiệu về cái laser công suất thấp. Về lịch sử, laser hay nên là laser khí được phát minh lần đầu tiên vào cuối năm 1960, là một trong những loại laser khí được ứng dụng rộng rãi nhất hiện nay trong nhiều lĩnh vực như là y học, quân sự, công nghiệp, và được sản xuất với quy mô công nghiệp. Laser nên là loại laser khí nguyên tử có môi trường hoạt tính là khí heli và neon. So với laser rắn thì độ rộng các mức năng lượng của laser khí là khá nhỏ, nên ta phải dùng bơm điện thay vì bơm quang học như laser rắn. Vì vậy có thể kích thích laser khí hoạt động ở dòng phóng điện thấp. Vùng bước sóng khá rộng từ tử ngoại đến hồng ngoại. Về cấu tạo, laser hay đây cấu tạo gồm các bộ phận chủ yếu sau, bao gồm là nguồn cộng hưởng chứa khí helium và neon, một gương phản xạ toàn phần, một gương phản xạ, một gương bán phản xạ, nguồn điện. Những nguyên lý hoạt động của laser hay về các ứng dụng của laser công suất thấp trong y học. Chiếu để điều trị vết thương, dùng để sát trùng vết thương, tiêu hủy các tế bào mô chết, chống viêm, giảm đau, tăng sinh các mô lành.
kích thích tổ chức hạt phát triển, thúc đẩy quá trình lành sẹo. Chiếu để kích thích tổ chức lành nhằm có phục hồi và tăng cường sức khỏe, duy trì hoạt động sinh lý bình thường của các cơ quan. Về mục tiêu thứ ba, xin trình bày cập nhật các nghiên cứu có liên quan trong điều trị bệnh zona bằng laser công suất thấp. Nghiên cứu thứ nhất là ảnh hưởng của liệu pháp diode phát quang 830 nanomet đối với bệnh asbestos mắc cấp tính của nhóm tác giả thực hiện vào năm 2013. Mục tiêu là xác định xem việc điều trị các tổn thương asbestos cấp tính bằng liệu pháp LED 830 nanomet có làm giảm cả thời gian chữa bệnh và cơn đau cấp tính hay không. Phương pháp là chuyển chọn 28 bệnh nhân người Hàn Quốc liên tiếp mắc bệnh asbestos mắc cấp tính cho nghiên cứu trong nhóm đối chứng. Nhóm A 14 đối tượng được uống favipiravir trong nhóm thí nghiệm. Nhóm B 14 đối tượng được uống favipiravir và đèn chiếu LED 830 nanomet vào các ngày 0, 4, 7 và 10 để ước tính thời gian lành vết thương. Chúng tôi đo khoảng thời gian từ khi mụn nước hình thành đến khi lớp vỏ vết bệnh rơi ra. Thang điểm tương tự thị giác VAS được sử dụng để ước tính cơn đau vào các ngày 4, 7, 10 và 14. Kết quả là thời gian trung bình cần thiết để chữa lành vết thương là 14 cộng trừ 2,31 ngày ở nhóm B và 15,92 cộng trừ 2,55 ngày ở nhóm A. B bằng 0,006. Từ ngày thứ tư, điểm VS trung bình cho thấy sự cải thiện nhiều hơn ở nhóm B so với nhóm A. Một sự khác biệt nhỏ không có ý nghĩa thống kê về điểm VS giữa hai nhóm. B bằng 0,095. Kết luận là điều trị bằng LED cho bệnh asbestos mắc cấp tính giúp chữa lành vết thương nhanh hơn và giảm đau. Nghiên cứu thứ hai là một tiêu chuẩn mới về hiệu quả của liệu pháp laser mức độ thấp trong giảm đau ở Nhật Bản. Tác giả là Shuji Shiroto và Toshio Oshiro năm 2014. Mục tiêu là đánh giá lại hiệu quả giảm đau của laser công suất thấp đối với việc giảm đau khác nhau giữa các tổ chức. Tất cả đều có phương pháp đánh giá riêng mà không có tiêu chuẩn chung. Liệu tiêu chuẩn tốt nhất nên được giữ nguyên, nhưng hiện tại hay tạo ra một tiêu chuẩn mới. Phương pháp sau 10 buổi điều trị, bệnh nhân được yêu cầu đánh giá mức độ hài lòng của họ trên thang điểm 4SI. Những người rất hài lòng, không hài lòng trầm trọng hơn, trong đó SI tổng thể là tổng của những người cho điểm rất hài lòng và hài lòng được biểu thị bằng tỷ lệ phần trăm trên tổng số bệnh nhân. Kết quả của Hiệp hội Liệu pháp laser Nhật Bản từ việc kiểm tra VRS và mối tương quan của nó với SI là để đánh giá hiệu quả của laser công suất thấp trong giảm đau. Kết luận là tiêu chuẩn đánh giá hiệu quả giảm đau bằng laser công suất thấp này đã được ra mắt tại cuộc họp thường niên lần thứ 12 của Hiệp hội trị liệu laser Nhật Bản. Nghiên cứu thứ ba là liệu pháp laser công suất thấp trong da kích thích chữa lành phục hồi. Mục tiêu trong khi một số loại thuốc chống virus như acyclovir và valacyclovir được sử dụng để kiểm soát các đợt bùng phát hoặc bét tái phát, thì thời gian chữa lành của tổn thương chỉ giảm được chế hạn. Hơn nữa, sự phát triển của các chủng HSV kháng thuốc ngày càng có ý nghĩa đặc biệt ở những bệnh nhân suy giảm miễn dịch. Do đó, các phương thức trị liệu mới có thể rút ngắn các đợt tái phát và giảm rõ rệt các cơn đau và viêm liên quan là cần thiết. Kết quả là trong số 50 bệnh nhân bị nhiễm asbestos quanh miệng và tái phát khi laser công suất thấp được áp dụng hàng ngày trong nhiều tuần trong thời gian không tái phát, nó đã chứng minh là làm giảm tần suất của các đợt asbestos labialis. Trong một nghiên cứu khác với các thông số chiếu xạ tương tự,
Các nhà nghiên cứu đã đạt được sự kéo dài đáng kể thời gian thuyên giảm từ 30 đến 73 ngày ở những bệnh nhân bị nhiễm herpes simplex tái phát. Điều thú vị là những bệnh nhân nhiễm herpes môi có kết quả tốt hơn những bệnh nhân bị nhiễm trùng sinh dục. Nghiên cứu thứ tư, ánh sáng xanh giúp chống lại HSV1 trên tế bào thần kinh của tác giả Lisa Rubin và các cộng sự báo cáo năm 2022. Mục tiêu: trước đây chúng tôi đã báo cáo tác dụng kháng virus của ánh sáng laser xanh trên HSV1 trong một mô hình nhiễm trùng tế bào biểu mô. Trong nghiên cứu này, màu xanh lam đã được thử nghiệm chống lại HSV1 trong ống nghiệm trong một mô hình tế bào thần kinh của HSV1 với các kết quả chúng tôi thực hiện trực tiếp trên lâm sàng. Kết quả ánh sáng xanh ở bước sóng 445 nanomet đã được báo cáo là có hiệu quả trong ống nghiệm chống lại các loại virus khác nhau, chẳng hạn như HSV1 trong một mô hình biểu mô của nhiễm trùng tế bào, trong đó sự suy giảm DNA của virus và sự gia tăng sự sống sót của tế bào trong các tế bào nhận virus chiếu xạ giao thức 0,15 W trên cm vuông, 30 hoặc 60 joule trên cm vuông, 5 Hz, cao hơn nhiều so với các tế bào được sử dụng trong nghiên cứu hiện tại. Kết luận: chúng tôi thấy rằng ánh sáng xanh trong ống nghiệm có thể giảm số lượng DNA HSV1 và cải thiện sức sống của tế bào trong cơ thể nhiễm bệnh. Nghiên cứu thứ 5 là sử dụng đơn độc và kết hợp laser đỏ và hồng ngoại trong vết thương trên da. Mục tiêu là tiến hành đánh giá một cách có hệ thống các tài liệu đề cập đến sự sử dụng tia laser đỏ, tia hồng ngoại và sự kết hợp, cơ chế hoạt động, chỉ định và kết quả của chúng đối với vết thương. Phương pháp sử dụng laser Hene và Ruby đã làm tăng tốc độ phân chia tế bào, làm tăng bạch cầu, khả năng thực bào của chúng, tổng hợp collagen, tái tạo bạch huyết và phát triển mô hạt thực hiện ở chuột. Laser gallium arsenide với 904 nanomet 27 mW và ở 3 phút mỗi ngày thực hiện ở chuột. Laser đỏ 685 nanomet 30 mW 20 joule đến 667 giây. Laser hồng ngoại với 830 nanomet 50 mW 20 joule 401 giây là sự liên kết của cả hai trên chuột. Kết quả cho thấy việc sử dụng laser Hene và Ruby đã làm tăng tốc độ phân chia tế bào, làm tăng bạch cầu, khả năng thực bào của chúng, tổng hợp collagen, tái tạo mạch bạch huyết và phát triển mô hạt, và phát hiện ra rằng liều lượng laser nhỏ tại một thời điểm sẽ hiệu quả hơn trong việc sửa chữa mô. Laser hồng ngoại công suất thấp cải thiện các cử động của chi được điều trị, tăng tốc độ phục hồi của dây thần kinh trên chuột. Phân tích mô học cho thấy tính ưu việt của sự kết hợp các tia laser có thể điều trị tốt nhất các vết thương. Nghiên cứu thứ 6, ánh sáng laser màu xanh làm tăng sự tưới máu của một loạt da thông qua sự giải phóng nitric oxide từ hemoglobin. Mục tiêu là làm rõ sự phân ly hình ảnh của NOHB sau quá trình giãn mạch. Có thể là một cơ chế giãn mạch bằng một mô hình bạc da ở chuột để thử nghiệm. Phương pháp làm giàu hồng cầu và máu toàn phần với phức hợp NOHB và chiếu xạ laser đối với tuần hoàn. Kết quả là sự phân ly quang NOHB có thể là một cơ chế tác động cơ bản của chiếu xạ laser. Nghiên cứu này cung cấp một cách tiếp cận mới, cải thiện nguồn cung cấp máu cục bộ một cách có kiểm soát bằng cách giải phóng NO từ phức hợp NOHB gây ra bởi bức xạ laser cục bộ. Kết luận tiếp cận để điều chỉnh tưới máu mô ở một phần cơ thể được lựa chọn chính xác mà không cản trở lưu thông máu toàn thân. Nghiên cứu thứ 7 là đánh giá kết quả phối hợp chiếu laser Hene trong điều trị bệnh zona tại khoa da liễu Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên. Mục tiêu nghiên cứu là đánh giá kết quả phối hợp chiếu tia laser Hene trong điều trị zona
tại khoa da liễu Bệnh viện Đa khoa Thái Nguyên từ tháng 10 năm 2007 đến tháng 10 năm 2009. Phương pháp thiết kế nghiên cứu mô tả can thiệp lâm sàng có đối chứng. Kỹ thuật nghiên cứu được tiến hành trên 2 nhóm bệnh nhân. Nhóm can thiệp được điều trị theo phác đồ thông thường, gồm thuốc kháng virus, chống viêm, giảm đau, đồng thời kết hợp với chiếu laser Hene tại chỗ. Và nhóm 2 chỉ điều trị theo phác đồ thông thường làm đối chứng. Kết quả sau 7 ngày điều trị, tỷ lệ bệnh nhân làm tổn thương ở nhóm can thiệp là 87,9%, cao hơn nhóm chứng là 62,9%, với B nhỏ hơn 0,05. Sau 7 ngày, mức độ đau nặng ở nhóm can thiệp giảm 3,33%, cao hơn nhóm chứng là 11,4%, với B nhỏ hơn 0,05%. Tỷ lệ khỏi bệnh đạt mức tốt ở nhóm can thiệp là 81,7%, cao hơn nhóm chứng là 57,1%, với B nhỏ hơn 0,05. Tác giả khuyến nghị có thể áp dụng rộng rãi chiếu laser Hene phối hợp với phác đồ thông thường trong điều trị bệnh zona, góp phần nhanh khỏi bệnh và giảm đau sau zona. Nghiên cứu thứ 8 là kết quả điều trị bệnh zona bằng laser Hene tại Bệnh viện Da Liễu, thành phố Cần Thơ. Những tác giả là Phạm Quý Ngọc, Huỳnh Nhân Bá, Lê Văn Đạt, Từ Tuyết Tâm, Hà Thị Thảo Mai. Năm 2021, mục tiêu đánh giá kết quả điều trị bệnh zona bằng laser Hene tại Bệnh viện Da Liễu, thành phố Cần Thơ, khảo sát một số yếu tố liên quan kết quả điều trị bệnh zona bằng laser Hene tại Bệnh viện Da Liễu, thành phố Cần Thơ. Phương pháp nghiên cứu cắt ngang trên tất cả bệnh nhân zona nhập viện tại Bệnh viện Da Liễu, thành phố Cần Thơ trong thời gian nghiên cứu. Kết quả số lần chiếu laser Hene trung bình của các bệnh nhân là 6 cộng 2 lần. Đa số bệnh nhân có tình trạng bội nhiễm chiếm tỷ lệ 72,6%. Tỷ lệ mức độ đau nhẹ, vừa và nặng trước điều trị là 4,4%, 58,4% và 37,2%. Và sau điều trị là 83,2%, 16,8% và 0%. Tỷ lệ các kết quả điều trị tốt, khá, trung bình và kém và không đáp ứng là 8,41%, 12,4%, 2,7% và 0,9%. Số ngày nằm viện, mức độ nặng của bệnh là các yếu tố tương quan với tình trạng bội nhiễm. Số ngày bệnh trước khi vào viện, số lần chiếu Hene là các yếu tố tương quan với kết quả điều trị. Tỷ lệ bệnh nhân có biểu hiện đau sau zona ở thời điểm 3 tháng sau khi xuất viện chiếm tỷ lệ 30%. Kết luận, việc điều trị sớm, đặc biệt là kết hợp loại laser công suất thấp như laser Hene giúp cải thiện kết quả điều trị đối với zona. Nghiên cứu chính: nghiên cứu đặc điểm lâm sàng và kết quả phối hợp điều trị tại chỗ bệnh zona bằng Medlo tại phòng khám chuyên khoa da liễu FOP Cần Thơ năm 2020 đến năm 2021. Tác giả Trần Ngọc Sĩ, Quỳnh Như Quỳnh, Nguyễn Văn Nguyên, Huỳnh Hồng Anh, Huỳnh Bạch Cúc, Huỳnh Văn Bá. Mục tiêu nghiên cứu hàng loạt ca trên 50 bệnh nhân mắc bệnh zona điều trị ngoại trú tại phòng khám da liễu FOP Cần Thơ năm 2020-2021. Kết quả, bệnh gặp ở mọi lứa tuổi, nhóm tuổi trên 60 thường gặp nhất chiếm 48,98%, thấp nhất là nhóm dưới 15 tuổi chiếm 6,12%. Tiền triệu nhóm đau nhất chiếm tỷ lệ cao nhất là 77,55%. Kế đến là nhóm nóng rát 53,06%, thấp nhất là nhóm các triệu chứng khác 2,04%. Điều trị trước khi khám, nhóm chưa điều trị chiếm tỷ lệ cao nhất 50,02%. Kế đến là nhóm điều trị không chuyên khoa da liễu 24,49%, thấp nhất là nhóm điều trị khoáng 10,2%. Xương tổn hồng ban chiếm tỷ lệ cao nhất là 93,88%. Kế đến là mụn nước, bóng nước 79,59%, sẹo ít gặp nhất, sẹo gặp rất ít 6,12%. Vị trí sang thương gặp ở các vùng đầu, mặt, cổ, lưng, sườn, ngực, tai chiếm tỷ lệ cao nhất 32,65%. Mức độ nhẹ chiếm tỷ lệ cao nhất 48,98%. Kế đến là nhóm mức độ nhẹ 26,53%, thấp nhất là nhóm nặng 24,49%. Sau 3 tuần đầu tiên có 100% bệnh nhân hài lòng với kết quả điều trị. Sau 7 ngày có 60,47% bệnh đáp ứng tốt, 25,58% bệnh đáp ứng khá, 13,95% trung bình,
Sau 14 ngày có 86,49% bệnh nhân đáp ứng tốt, 10,81% bệnh nhân đáp ứng khá, 10,81% bệnh nhân đáp ứng trung bình. Sau 21 ngày có 89,19% đáp ứng tốt, 8,11% đáp ứng khá, 10,81% đáp ứng trung bình. Qua các tuần điều trị không ghi nhận bất kỳ các tác dụng không muốn nào. Kết luận: tương tổn mụn nước bón nước gặp ở hầu hết các bệnh nhân mụn nước bón nước vỡ có nguy cơ bội nhiễm cao. Cần lưu ý các vấn đề phòng bội nhiễm trên các bệnh nhân nổi mụn nước bón nước sau quá trình điều trị bằng thuốc kết hợp với bôi tại chỗ bằng Methlo. Cho kết quả điều trị tốt, thuốc bôi tại chỗ không ghi nhận tác dụng phụ. Về kết luận: hiện tại bệnh zona không còn xa lạ với chúng ta. Số lượng bệnh nhân không giảm mà ngày càng gia tăng, để lại di chứng ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt sau này. Với sự tối ưu trong phương pháp điều trị thuốc cổ điển cùng với sự phát triển của khoa học kỹ thuật, thì laser công suất thấp đã và đang là phương pháp điều trị không châm lấn. Trong điều trị bệnh zona, laser công suất thấp không chỉ điều trị giảm đau mà nguy cơ di chứng đau rễ thần kinh zona, hay giúp phục hồi bề mặt thương tổn nhanh chóng, mà còn có thể được ứng dụng ngay ở những ngày đầu tiên xuất viện sang cưng nhằm giảm sự tăng sinh phát triển của virus HSV. Vì vậy, laser công suất thấp cần được ứng dụng phổ biến và là chỉ định đầu tay trong việc điều trị zona với các loại thuốc kháng virus thông thường dùng. Qua nghiên cứu trên cho thấy được tầm quan trọng của dự phòng, nhất là trên các đối tượng nguy cơ cao. Dựa vào đó, các bác sĩ sẽ có được lựa chọn phù hợp cho bệnh nhân trên thực tế để phòng zona. Dạ, em xin hết. Cảm ơn. Video đến đây đã kết thúc. Nếu các bạn và các anh chị thấy hay, xin cho mình một like và đăng ký kênh để có thể cập nhật các video tiếp theo một cách sớm nhất. Giờ xin chào và hẹn gặp lại các anh chị và các bạn ở những video tiếp theo nhé.